em này tiếp tục lên hàng đi cho khách ở Kim Đính ạ. Kim Đính, Kim Thành, Hải Dương ạ. Hôm nay nhà em đi máy cắt, một em máy cắt 380, 305. Một em phay đầu đố kèm dao BMA. Con máy phay anh ạ? Không. Lên hàng cho anh em Kim Đính, Kim Thành, Hải Dương nhá. Chúc bác Nam công việc thuận lợi, may mắn ạ. Chúc cho bác Nam máy mới về gặt hái được thật nhiều việc và nhiều tiền nha bác Nam nhá. Lên hàng ngày 15 tháng 3 năm 2019. Một em máy cắt 305. Một em phay đầu đố kèm dao BMA nhé. Lên hàng trưa ngày 15 tháng 3. Cho anh khách cùng quê Kim Thành ạ.